Trước mặt chúng ta đây là hai chiến mã thép của quân đội thời chiến. Jin 157 hay Gat 66 đều là những chiến binh chinh phục mọi địa hình, vượt qua bom đạn, đèo cao, sông suối, cùng bộ đội ta sẽ dọc Trường Sơn để cứu nước. Đầu tiên là một chiếc Jin 157 được ra đời vào năm 1957, là đỉnh cao của công nghệ Xô Viết thời đó. Những câu thơ trong bài thơ Tiểu đội xe khung kính của nhà thơ Phạm Tiến Duật đã phần nào khắc họa được hình ảnh của những chiếc xe vận tải quân sự, những chiếc xe từ một thời ngang dọc Trường Sơn, góp phần vào chiến thắng lịch sử của dân tộc. Tại Việt Nam thì Jin 157 còn được gọi là Jin Ba Cầu. Chiếc xe đã nhanh chóng trở thành người anh hùng trên tuyến đường Trường Sơn huyền thoại trong suốt những năm tháng kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Được sản xuất tại nhà máy ô tô mang tên Ly Khắc Chốp, chiếc Jin 157 là giải pháp để sản xuất một chiếc xe thay thế cho US-6, chiếc xe vận tải chủ lực của quân đội Liên Xô lúc bấy giờ. Mãi đến tận năm 1957, dự án mới thành hiện thực với chiếc Jin Ba Cầu đầu tiên, chiếc xe tải 6x6 với 3 cầu chủ động, vi sai đồng bộ một cách tuyệt vời giữa các đầu trục. Hơn thế nữa, trong một số phiên bản của nó còn được trang bị thiết bị tự bơm lốp xe ngay trong khi chạy, mà sau này khả năng đã được phát triển trên chiếc Jin 131. Jin Ba Cầu có thiết kế với kích thước dài 6,69m, rộng 2,3m, cao 2,36m, động cơ 5,4 lít với công suất 109 mã lực. Sau khi ra đời thì Jin 157 đã đạt được giải thưởng lớn tại triển lãm ô tô quốc tế tại Bruxelles của Bỉ vào năm 1958. Chiếc Jin 157 được thiết kế chủ yếu để trở thành xe tải chiến lược dùng cho quân đội Xô Viết, nhưng nó còn được dùng cho nhiều biến thể quân sự khác như lắp trên đó dàn Katyusha và dùng để kéo pháo. Hai bên thành xe thì có lắp ghế băng. Chiếc xe có thể chở được từ 12 đến 16 lính với đầy đủ trang thiết bị. Nhưng thực tế tại chiến trường thì chiếc xe này có thể chở từ 30 đến 40 chiến sĩ. Chiếc xe này thì cũng được nhạc sĩ Trần Tiến sáng tác thành bài hát Tớ là Jin Ba Cầu, chuyển thể từ bài thơ của nhà thơ Phạm Tiến Duật với những lời hát mộc mạc và khỏe khoắn. Dù là mẫu xe to lớn, nhưng tải trọng xe chỉ có 3 tấn, giúp cho chiếc xe tăng khả năng vận hành trên mọi địa hình. Ngoài ra, trong điều kiện địa hình bình thường, chiếc xe có thể kéo thêm rờ móc, nâng khả năng chuyên chở lên đến 7,5 tấn. Nhưng thực ra thì những chi tiết của xe không được thiết kế để chuyên chở nặng đến như thế. Quan điểm của các nhà thiết kế quân sự Xô Viết không phải là tải trọng, mà quan trọng là phải mang được hàng đến đích đến bất chấp khó khăn của điều kiện chiến tranh. Chính điều đó có những ưu điểm tuyệt vời mà sau này nó đã thể hiện được vượt trội trên đường Trường Sơn. Một đặc điểm nữa không thể kể đến, đó là ở đầu xe có trang bị bộ tời dẫn động thẳng từ động cơ, nên nó có thể vượt qua những chặng đường khó khăn, lầy lội nhất khi đơn độc tác chiến. Trong quá trình chuyên chở, các chiến sĩ của quân đội Việt Nam đã sáng tạo thêm các giá đỡ bằng tre, nứa nhằm ngụy trang để tránh bom và đạn của kẻ thù. Trải qua hàng vạn km trèo đèo, lội suối, qua ngầm dưới mưa bom, bão đạn, những chiếc Jin 157 vẫn tồn tại ở đó, như chứng minh đây là những người hùng Việt dã trong chiến tranh Việt Nam. Ngày nay thì ở trong nhiều đơn vị quân đội, dù tuổi đời đã cao, nhưng những chiếc Jin 157 vẫn cần mẫn phục vụ những người chiến sĩ trong huấn luyện thời bình. Dù đã trải qua thời gian dài sử dụng và niêm cất, với bàn tay và khối óc của người chiến sĩ Việt Nam, cùng với khẩu hiệu yêu xe như con, quý xăng như máu, những chiếc xe này luôn được đảm bảo ở tình trạng tốt nhất và sạch nhất, đẹp nhất, sẵn sàng để làm nhiệm vụ khi cần. Bên cạnh là một chiếc Gat 66. Đây là một chiếc xe tải quân sự 4x4 vượt mọi địa hình của Liên Xô. Sau khi được thử nghiệm và chạy thử, năm 1969, Gat 66 đã nhận được dấu chất lượng của nhà nước Liên Xô. Đây là chiếc xe tải đầu tiên của Liên Xô nhận được giải thưởng như vậy. Gat 66 là một loại xe vận tải tầm trung với 2 cầu chủ động do nhà máy ô tô Gatki sản xuất trong giai đoạn từ năm 1964 tới năm 1998. Việc thiết kế xe thì bắt đầu từ năm 1957 và tới năm 1964 thì xe chính thức được đưa vào sản xuất. Số lượng xe Gat 66 bao gồm tất cả các phiên bản đã được sản xuất là hơn 965.000 chiếc. Chiếc xe này thì được thiết kế với phần cabin ở phía trước đủ chỗ cho 2 người ngồi, còn phía sau thì có thể chở thêm 21 người. Tải trọng của xe thì khoảng 2 tấn và thậm chí có thể kéo thêm được một rờ móc nặng tương đương. Hệ thống treo thì dùng trục đặc kết hợp với lò xo lá, khá phổ biến ở các dòng xe vận tải quân sự thời bấy giờ. Gat 66 thì vô cùng đa dụng với nhiều phiên bản khác nhau để có thể sử dụng trong nhiều nhiệm vụ cả quân sự và dân sự như xe vận tải chở hàng, xe chở lính, xe kéo pháo, xe tiêu tẩy phòng hóa và là khung gầm cho các pháo phản lực. Kích thước tổng thể của xe là dài 5,8m, rộng hơn 2,3m và cao khoảng 2,5m. Trọng lượng không tải đã lên tới 3,4 tấn. Xe sử dụng 2 bình nhiên liệu, mỗi bình 105 lít và tiêu hao trung bình là khoảng 31,5 lít xăng cho mỗi 100 km.
Đây là một con số không hề nhỏ nhưng cũng dễ hiểu với một dòng xe quân sự cỡ lớn như thế này. Phiên bản tiêu chuẩn của xe thì sử dụng động cơ xăng, nhưng cũng có một số phiên bản thì được thay thế bằng dầu diesel. Xe được trang bị động cơ xăng V8 ZMZ66, sử dụng bộ chế hòa khí. Đây là phiên bản chịu tải nặng, dung tích xi lanh thì hơn 4000 cc, cho công suất tối đa là 120 mã lực, với vận tốc tối đa là khoảng 90 km/h. Khá ấn tượng với một chiếc xe tải quân sự như thế này. Hệ thống phanh thì được thiết kế dạng tang chống, điều khiển bằng thủy lực, có trợ lực nhưng chỉ dùng mạch đơn nên yêu cầu kỹ năng lái tương đối tốt. Về khả năng cơ động thì bán kính quay đầu chỉ khoảng 9,5 m, xe có thể vượt qua góc dốc lên tới 37 độ khi đầy tải, lội nước sâu 1 m và khoảng sáng của gầm xe lên tới 315 mm, giúp di chuyển tốt ở địa hình hiểm trở. Một điểm đặc biệt nữa là hệ thống bơm lớp trung tâm có thể điều chỉnh áp suất ngay từ trong cabin, rất tiện lợi khi hành quân qua nhiều loại địa hình khác nhau. Do được trang bị tời kéo nên xe có thể hoạt động trong mọi điều kiện đường xá và thời tiết. Có thể nói GAT66 chính là một trong những chiếc xe địa hình tốt nhất, phù hợp nhất với địa hình ở Việt Nam. GAT66 là chiếc xe nuốt gọn những ổ gà, ổ trâu, ổ bò, thậm chí là ổ khủng long một cách rất dễ dàng. Những con suối có nước chảy xiết với độ sâu trên 1 m, nước có thể cuốn trôi SUV cũng chẳng thể làm khó cho những chiến binh này.